Kim xà kiếm pháp là bí kíp võ học đặc biệt cỡ nào trong kiếm hiệp Kim Dung. Kim xà kiếm pháp là bí kíp võ học vô địch gắn liền với thanh kim xà kiếm. Đây được coi là bộ kiếm pháp đặc biệt nhất trong các tác phẩm của Kim Dung. Bích huyết kiếm là một bộ tiểu thuyết võ hiệp của cố nhà văn Kim Dung, được đăng lần đầu tiên trên Hương Cảng Thương Báo từ ngày 1 tháng 1 năm 1956 đến ngày 31 tháng 12 năm 1956. Một số nhân vật trong Bích huyết kiếm cũng xuất hiện trong Lộc Đỉnh Ký. Bích huyết kiếm mô tả bối cảnh vào cuối thời nhà Minh, từ năm 1630 đến năm 1644. Đại tướng Viên Sùng Hoán bị cáo buộc tư thông với ngoại phiên và bị hoàng đế Sùng Trinh xử tử. Con trai Viên Sùng Hoán là Viên Thừa Chí được đưa lên núi Hoa Sơn và được Mục Nhân Thanh truyền thụ võ nghệ. Trên núi Hoa Sơn, Viên Thừa Chí tình cờ phát hiện ra kim xà kiếm và kim xà bí kíp, di vật của kim xà Lan Quân Hạ Tuyết Nghi và học được kiếm thuật vô địch của Hạ Tuyết Nghi. Kim xà kiếm có nguồn gốc từ Ngũ Độc giáo. Thanh kiếm này khác với những thanh kiếm ở Trung Nguyên. Nó không thẳng mà uốn lượn như hình con rắn. Mỗi khi người dùng vận nội công, thanh kiếm sẽ chuyển sắc vàng, đồng thời đầu kiếm tóe ra như lưỡi rắn. Cũng nhờ có nó mà kim xà Lan Quân mới danh chấn giang hồ trong quá khứ, cũng như giúp cho truyền nhân Viên Thừa Chí đại chiến thắng lợi trước Ngọc Chân Tử, dù rằng võ công của anh chàng ở thế cửa dưới hơn. Hạ Tuyết Nghi lấy được kim xà kiếm của Ngũ Độc giáo. Hạ Tuyết Nghi ngoại hiệu kim xà Lan Quân, võ nghệ cao cường với kim xà kiếm pháp và kim xà chùy oai chấn giang hồ. Ông hấp dẫn phụ nữ với vẻ ngoài quyến rũ hào hoa và tinh thần nghĩa hiệp, và đã có hai cuộc tình với Hà Hồng Dược và Ôn Nghi. Hạ Tuyết Nghi được miêu tả là đã chết khi bộ tiểu thuyết bắt đầu và được nhắc đến bởi những người còn sống. Trong đó có Viên Thừa Chí là truyền nhân của ông. Hạ Tuyết Nghi, hay còn được biết đến qua danh hiệu Kim xà Lan Quân, là một trong những nhân vật quan trọng trong tác phẩm Bích huyết kiếm của nhà văn Kim Dung. Cả gia đình ông bị Ôn Lão Lục của phái Ôn gia giết hại. Hạ Tuyết Nghi may mắn trốn thoát và đã luyện tập võ nghệ trong kim xà bí kíp, cùng với kim xà kiếm là bảo vật trấn bang của Ngũ Độc giáo. Trong lúc thâm nhập vào Ngũ Độc giáo để cướp kim xà kiếm, ông vô tình tìm được bảo vật thứ ba của họ là một bản đồ kho báu mà sau này Lý Tự Thành dùng để nuôi binh khởi nghĩa. Mang mối thù không đội trời chung với Ôn gia, ông quyết giết 50 người và làm nhục 10 phụ nữ trong gia đình họ. Tuy nhiên, sau khi bắt cóc được Ôn Nghi, con gái Ôn Lão Tam, ông bị vẻ đẹp của nàng cảm hóa. Ôn Nghi vì thấy chàng là một hảo hán hiệp nghĩa và vốn căm ghét sự xấu xa của gia đình nên nàng đã yêu thầm chàng. Tuy Hạ Tuyết Nghi võ nghệ siêu quần, nhiều lần bất phân thắng bại với ngũ trận của Ôn gia Ngũ Lão, ông đã bị Ôn gia Ngũ Lão đầu độc trong bát canh sen của Ôn Nghi đưa, mang trong mình kịch độc. Nhưng vì cứu Ôn Nghi, chàng đã chiến đấu dũng cảm, sau bị Ôn gia cắt hết gân tay và phế đi võ công. Cuối cùng, trong quá trình giao lại cho họ Ôn bản đồ kho báu giả, chàng đã thông minh thoát thân và sau đó sáng chế ra ám khí kim sa chùy để đấu lại thế trận họ Ôn. Về sau, ông đã chết trong hang núi của phái Hoa Sơn và được Viên Thừa Chí tận tay cất táng. Sau đó Viên Thừa Chí gặp được Hạ Thanh Thanh, con gái của Hạ Tuyết Nghi và Ôn Nghi. Hạ Thanh Thanh đã đi theo Viên Thừa Chí, sau đó bị đuổi khỏi nhà. Hai người yêu nhau. Để trả thù cho cha mình, Viên Thừa Chí gia nhập lực lượng khởi nghĩa do Sấm Vương Lý Tự Thành lãnh đạo nhằm lật đổ triều đình nhà Minh. Viên Thừa Chí giúp nghĩa quân lấy lại số vàng đã bị gia đình họ Ôn lấy cắp, cùng với Thanh Thanh khám phá ra kho báu ở Nam Kinh và dùng nó để cung cấp cho nghĩa quân. Lý Tự Thành sau khi đánh chiếm Bắc Kinh, bức tử vua Sùng Trinh đã không thực hiện lời hứa về việc đưa dân nghèo thoát khỏi cảnh nghèo khổ lầm than, ngược lại còn dung túng cho quân sĩ cướp bóc hãm hiếp lê dân. Còn bản thân Lý Tự Thành thì đắm chìm vào rượu ngon gái đẹp, nghe lời sàm nịnh giết chết Lý Nham là người trung thành với mình. Viên Thừa Chí quá thất vọng nên quyết định ra đi. Quân Mãn Châu với sự trợ giúp của Ngô Tam Quế vượt qua Sơn Hải Quan tiến vào Trung Nguyên, đánh bại Lý Tự Thành và lập ra nhà Thanh. Viên Thừa Chí biết rằng Trung Quốc đã hoàn toàn rơi vào tay người Mãn. Chàng nhận ra rằng mình không thể đảo ngược được tình hình nên quyết định cùng Thanh Thanh và bằng hữu giang hồ chu du hải ngoại. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.